You left me longing for you. You left me longing for you. I hope all of you are in the mix. Last night talk shows. Hy vọng rằng hôm qua các bạn đã tham dự chúng tôi ở trong cái buổi talk show. Yes, I've been looking at statistics that shows that Vietnam is going to be a startup nation. Và đúng vậy, tôi nhìn vào cái nghiên cứu và nói ra rằng là Việt Nam sẽ trở thành một cái quốc gia khởi nghiệp. And I believe that you all would be very, very excited about what Vietnam future will bring for Vietnamese. Và tôi chắc chắn rằng các bạn cực kỳ là hào hứng với những cái tương lai mà Việt Nam sẽ có, con người Việt Nam sẽ có thể là đón nhận. Yes, because of this, I think that's where the reason why we are spending every morning here to learn about what I was doing all my life. Và tôi nghĩ rằng đúng vậy, vì những cái lý do như thế đến nên là chúng ta mới dành thời gian ở đây với nhau để có thể học về những thứ mà tôi đã học, tôi đã làm ở trong suốt cái cuộc đời của tôi. Yes, time flies. We're on the 8 days already, yeah? Và ngày hôm nay chúng ta đã ở ngày thứ 8 rồi. I hope so far, well, the knowledge, the systems, the idea has been great for you all. Và tôi hy vọng rằng cho đến thời điểm hiện tại ấy, thì cái kiến thức, cái hệ thống rất là tuyệt vời cho các bạn. So if it's great for you, give me a 1. If it's not so good, give me a 2. If it doesn't work, give me a 3. Nếu mà nó tốt cho bạn thì cho tôi. Comment. Nếu mà các bạn tốt thì cho tôi số 1. Nếu mà nó cũng bình thường thì cho tôi số 2. Còn nếu mà nó không hề hoạt động ấy thì cho tôi số 3. Very good. I'm happy to hear that. And today I'm gonna share with you all a very interesting process. Và tôi rất là vui khi được nghe các bạn nói như vậy. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ có thể chia sẻ với nhau một cái quy trình rất là thú vị. And I hope that this process will give you an idea of what I have been doing in sales consultancy. Và tôi hy vọng rằng cái quy trình này sẽ cho các bạn một cái tầm nhìn rằng tôi đã làm gì ở trong cái ngành cố vấn về bán hàng. Well, sales consultancy is something very, very, I wouldn't say it's new, but it's something that I often think that it is much needed by the industries. Và cái ngành cố vấn bán hàng ấy, nó không phải là một cái ngành mới nhưng mà tôi nghĩ rằng đây là một cái cực kỳ là cần. We have been doing a lot of sales coachings and so on. Và chúng tôi đã làm rất là nhiều về cái huấn luyện bán hàng. So for quite many years, I have been involved in, for example, when I came to Vietnam in 2012, I did a sales consultancy projects with Levi's jeans. Vậy thì khá là nhiều năm về trước, nhưng cái năm trước là tôi cũng đã làm khá là nhiều những cái công việc về cố vấn bán hàng ở Việt Nam. Ví dụ như năm 2012 là tôi đến Việt Nam và làm một cái công việc về cố vấn bán hàng cho hãng quần jean Levi. Yeah, so what I did was that basically I sit down with the chairmen of the company. Vậy thì tôi thường sẽ làm những cái gì? Tôi sẽ thường ngồi xuống với cái người chủ tịch của công ty. And I started to spend time and build up this process. Và tôi bắt đầu dành thời gian để có thể là xây dựng lên cái quy trình. So this particular process I'm building is something that I wanted to share with you all today. Vậy thì những cái quy trình mà tôi đã xây dựng, tôi là những cái tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. And this will help leads me to share with you all the critical thinking process that I've been talking about. Mà cái này nó sẽ dẫn cho tôi để tôi có thể nói về quá trình tư duy phản biện mà ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ nữa. And I hope that sort of process will help you to solve problems. Tôi cũng hy vọng rằng là cái quá trình này nó có thể giúp cho các bạn giải quyết vấn đề. Yes, especially in today's world. Đặc biệt là trong thế giới ngày nay. Especially many leaders that I come across in Vietnam. Đặc biệt là những cái người leader mà tôi đã gặp ở Việt Nam. And more so when I have opportunity to hire some potential middle managers. Và nhiều hơn nữa khi mà tôi có cơ hội để có thể là thuê một số những cái quản lý cấp trung. And seriously, one of the most important skills I felt very much in Vietnam is actually the problem solving skill. Và thực sự ấy, tôi thấy một trong những cái vấn đề mà tôi cảm thấy là có vấn đề nhất ở Việt Nam đó chính là kỹ năng giải quyết vấn đề. And occasionally, a few of my experience in the past was so shocking. Và thực sự là một số những kinh nghiệm của tôi ở trong quá khứ rất là ngạc nhiên, rất là bị sốc. I got actually people running away from problems. Tôi thật chỉ là còn nhìn thấy một số người ta chạy khỏi vấn đề. And they claim that they are big leaders. Và người ta phàn nàn rằng là người ta là cái người leader lớn. Yes, when things goes wrong, they were running away from it. Và đúng vậy, và khi những cái thứ mà
xảy ra vấn đề xảy ra thì người ta chạy khỏi nó. And they point fingers at everyone except themselves. Và người ta chỉ tay vào tất cả mọi người trừ bản thân họ. And that becomes very difficult for a foreigner like us to come in. Thế nên là nó cực kỳ khó khăn cho những cái người nước ngoài như chúng tôi để có thể đi vào. Because foreigner investor like us were looking at this place as a booming economy. Bởi vì là những cái nhà đầu tư nước ngoài như chúng tôi nhìn thấy Việt Nam như là một nơi bùng nổ về kinh tế. We are very keen to build businesses. Chúng tôi rất là hứng thú để có thể xây dựng kinh doanh. And nothing would happen until we are able to get the right people into the projects and build from there. Nhưng mà không có gì có thể diễn ra cho đến khi mà chúng ta tìm được những cái người đúng đắn để có thể đi vào dự án và phát triển. We may have got great skills, great expertise, and great passions to come in. Chúng ta có thể là có những cái kinh nghiệm, có những cái kiến thức. But we all understand that the wall in Vietnam belongs to the Vietnamese. Nhưng mà tất cả chúng tôi đều hiểu một điều rằng là cái thế giới ở Việt Nam ấy nó sẽ thuộc về con người Việt Nam. We must be able to bring in the leaders from the Vietnamese in our companies to be able to build the rest of it. Chúng tôi cần phải đem vào những cái người leader đến từ Việt Nam để có thể xây dựng cái phần còn lại. And I think that problem solving skill was one of the key skills that we need. Và tôi nghĩ rằng là cái kỹ năng tư duy phản biện là một trong những cái kỹ năng mà chúng ta cần. In order for us to bring the business in and brings the business towards the rest of the community with a lot of opportunities. Và để có thể cho chúng ta để có thể đem cái business vào và đem cái business nó tiến lên. Yes, today we are talking about critical thinking, leading to problem solving, and most important, making decisions. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện với nhau về cái tư duy phản biện và nó dẫn đến giải quyết vấn đề và sau đó là ra quyết định. And I hope that today's system will allow you to sit back and start thinking of how you could solve the problems. Và tôi hy vọng rằng là cái hệ thống ngày hôm nay nó có thể khiến cho các bạn lùi lại và có thể là cho phép bản thân mình làm như thế nào để mình có thể là giải quyết vấn đề và ra quyết định. Because I believe that your ability to solve problems and make good decisions is really the true measures of a skill as a leaders. Bởi vì tôi cảm thấy được rằng là cái khả năng của các bạn để có thể giải quyết vấn đề và ra quyết định là những cái gì sẽ khiến cho chúng ta hướng tới tương lai. Big leaders solve big problems. Những người leader vĩ đại thì người ta giải quyết vấn đề. And that's what naturally we are all paid for as a big leaders. Thì đấy là những cái gì mà thường xuyên chúng ta được trả cho. Small leaders run away from problem. Những cái leader mà nhỏ nhen ấy thì người ta chạy khỏi vấn đề. So the true leaders are the one that solve big problems. Thế nên là những cái người leader thực sự là cái người mà phải giải quyết được vấn đề. They face it. Người ta đối mặt với nó. They deal with it. Người ta phải xử lý nó. They turn the companies around. Và người ta phải khiến cho công ty thành công. So that's what the true blues of the leaders. Thì đấy chính là những cái gì cần thiết của cái người leader. And of course, later on, I also introduce you a concept called the right, R-I-D-E. Và tất nhiên là sau này tôi cũng sẽ giới thiệu cho các bạn, lát nữa tôi cũng sẽ giới thiệu cho các bạn một cái concept gọi là right, R-I-D-E. Yeah, so that's what we're going to do. Thì đấy là những cái gì mà chúng ta làm. So in order to start this, Và để có thể bắt đầu cái này, I'm going to share with you the process of how I do sales consultancies. tôi muốn chia sẻ cho các bạn về cái quá trình mà trước đây tôi đã làm về cái cố vấn bán hàng. And we know that sales consultancies are very much linked to revenues. Và chúng ta cũng biết được rằng là về cái cố vấn bán hàng ấy là những cái gì mà nó cực kỳ là liên quan đến cái doanh thu. So I just wanted to run through with you the whole ideas I went through a critical thinking process to be able to develop a system like this. Vậy thì tôi muốn chia sẻ cho các bạn về cả cái quá trình tư duy phản biện để tôi có thể là phát triển ra cái quy trình như thế này. Yes, in all corporate, it's always dealing with corporate objective. Và đúng vậy, ở trong bất cứ cái doanh nghiệp nào chúng ta luôn luôn phải xử lý đó chính là cái mục tiêu của doanh nghiệp. And what is normally the current situations that the sales force is in now? Và đâu là cái tình hình hiện tại mà cái lực lượng bán hàng đang ở đó? What are they? Why are they underperforming? Tại sao người ta lại thể hiện kém như thế? So technically, this is the gap that we wanted to solve. Thì thường ấy là đây là cái khoảng cách mà chúng ta sẽ muốn phải giải quyết. And my job is to create a solution. Và cái công việc của tôi là chính là tạo ra cái giải pháp. And then what we do? Và từ đó thì chúng ta làm gì? What I do is that basically I take them through this particular process. Thì những cái gì mà tôi làm là chính là tôi đưa họ qua cái quy trình này. Of course, I need to run a review.
Và đúng vậy, tất nhiên là chúng ta cần phải xem xét lại. I go to the business and I find out their business philosophies. Tôi đi đến cái doanh nghiệp của họ và tôi tìm ra cái triết lý kinh doanh. I review all the customer relationship on. Và tôi xem lại tất cả những cái kênh, tất cả những cái mối quan hệ khách hàng nữa. I spoke to of course, I spoke to the owners and sales director about their corporate objective in sales. Và bên cạnh đó thì tôi cũng nói chuyện với những cái người ông chủ, nói chuyện với những cái người giám đốc về cái mục tiêu bán hàng của họ. Yes, at this point, I always look at the leading issues. How the sales leader leads. Và đúng vậy, ở cái phần này ấy, là tôi đang nói về cái phần dẫn dắt, cái người leader bán hàng ở đấy người ta dẫn dắt như thế nào. From here, I actually usually want to study what we call the customer's relationship model or the business sales process. Và từ cái phần này trở đi là tôi muốn là nghiên cứu về cái quá trình của khách hàng. How does the customer buy from the company? Cái người khách hàng người ta mua cái gì từ cái công ty này? What are the step-by-step process that the salespeople or the customer service staff engage the customers? Vậy thì đâu là từng bước một của cái người nhân viên ở trong cái công ty này, người ta gắn kết với khách hàng, người ta tiếp xúc với khách hàng. Yes, from there I look at so this is the buy process, I call it. Và đây chính là cái quá trình mua, tôi gọi là như thế. Then I look at how the sales organization are built. Và sau đó là tôi nhìn xem cái tổ chức bán hàng này nó được xây dựng như thế nào. So I look at the recruitment process and then obviously how they actually train the salespeople. Tôi nhìn vào cái cách mà người ta tuyển dụng, cái cách mà người ta đào tạo những cái người bán hàng. So of course what we are saying is that we look at how to understand how they are training the salespeople right now and motivate them. Và đúng vậy, những cái gì mà chúng ta làm là chúng ta nhìn vào cái cách mà người ta đào tạo những cái người bán hàng của họ và thuyết phục và có thể là truyền động lực cho họ. And with this in mind, I often find one very big issue. Và như thế thì tôi cảm thấy tôi tìm ra một cái vấn đề rất là lớn. Most company doesn't have a proper sales process. Hầu hết công ty đều không có một cái quy trình thích đáng. And that is one of the very common challenges of most businesses today. Thì tôi mới nhận thấy rằng đây là một số những cái mà vấn đề cực kỳ là chung đối với những người làm kinh doanh, đối với những doanh nghiệp hiện tại. Does the salesperson understand the first step, second step, third step until the last step? Liệu rằng cái người bán hàng người ta có hiểu được bước 1, bước 2, bước 3, bước 4 cho đến bước cuối cùng hay không? You know that all great companies with good brands. Và tất cả những cái công ty tốt với những cái thương hiệu tốt. For example, you enter into McDonald's. Ví dụ như bạn đi vào McDonald's. You know that it is all a process. Bạn biết không, cái đấy nó cả là về những cái quy trình. This is what they're talking about, this customer journey that when we go into a restaurant, for example. Đây nó giống như kiểu là một cái hành trình khách hàng khi mà các bạn đi đến một cái nhà hàng. And in most good successful businesses, they got a very strong sales process. Và những cái doanh nghiệp thành công người ta có một cái quy trình cực kỳ là chuẩn chỉnh. Every salesperson must be very clear how they generate leads. Từng cái người bán hàng người ta cần phải cực kỳ rõ ràng rằng là người ta tạo ra khách hàng như thế nào. How the leads are being qualified. Bên cạnh đó thì phân loại những người khách hàng như thế nào. How the customers has got a script to actually approach so that every one of the salesperson is consistent. Và làm như thế nào để có thể đảm bảo rằng là từng cái người bán hàng người ta có cái bản để có thể tiếp cận, để có thể đảm bảo rằng người đấy người ta có thể tiếp cận tốt. They know exactly how to build rapport with the customers. Người ta biết cách là làm như thế nào để có thể xây dựng được cái mối quan hệ với khách hàng. The presentations are quite standard among the salespeople. Và bên cạnh đó những cái bài thuyết trình bán hàng khá là tiêu chuẩn giữa những người bán hàng đó. Including the closing techniques. Và thêm cả những cái kỹ thuật chốt nữa. And the customer relationship management policies. Bên cạnh đó những cái chiến lược, những cái chính sách về mối quan hệ với khách hàng. So when all this business sales process or point of engagement with the customers is very clear. Vậy thì một khi mà cái quy trình này, một khi mà từng cái điểm gắn kết với khách hàng nó cực kỳ là rõ ràng. Well, then businesses can brand themselves consistently. Thì từ đó thì cái doanh nghiệp mới có thể là làm thương hiệu cho cái công ty của họ một cách thật là kiên định. So can you imagine that when you train your salespeople? Bây giờ bạn hãy thử tưởng tượng xem nếu mà bạn đào tạo cái người bán hàng của bạn. Everyone want to train closing skill. Tất cả mọi người đều muốn là đào tạo cái kỹ năng chốt. But when you
talk about closing skill, Nhưng mà khi mà chúng ta nói về cái kỹ năng chốt, you can close for an appointment. chúng ta có thể là chốt cho cuộc hẹn chẳng hạn, You can close the sales. chúng ta có thể là chốt sale, You can close for a referral. hoặc là chúng ta chốt cho cái sự giới thiệu, You can even close for an testimony. hoặc là các bạn chốt cho cái sự phản hồi chứng thực. So there are many closing points in the sales process. Thế nên chúng ta có thể thấy rằng là có rất nhiều những cái điểm chốt ở trong cái quá trình bán And the hàng. way to engage the customers and close the sales are very different from one point to the next point. Và cái cách mà chúng ta chốt cái người khách hàng ấy, nó rất là khác từ cái điểm này cho đến bước khác. So if you want to learn closing skill, Thế nên là khi mà các bạn muốn học về cái kỹ năng chốt, normally the company will bring in a sales trainer and teach them on closing. và thường ấy là người ta sẽ thuê một cái người đào tạo về bán hàng về dạy họ về cái cách là chốt sale. Yes, first thing first is that the salesperson must be very clear. At what point are you teaching me on a closing? Và đầu tiên là cái người bán hàng, người ta cần phải cực kỳ rõ ràng rằng là các bạn đang dạy tôi chốt được cái điểm nào. So having a very specifically clear and smart sales process is a very key thing in business that is very sales oriented. Vậy thì để mà có được một cái quy trình thật là rõ ràng và cụ thể thì cái đấy cực kỳ là quan trọng. So the building of this sales process to understand what is the current sales people about is very important. Thế nên là cái sự xây dựng để có thể xem là cái tình hình hiện tại về cái quá trình bán hàng đấy cực kỳ là quan trọng. Yes, the last phase is always getting them to sell. Và đúng vậy, đó chính là cái cuối cùng, cái giai đoạn cuối cùng đó chính là khiến cho họ bán. Because in sales all about result. Bởi vì là ở trong bán hàng tất cả nó đều là về kết quả. So so usually when I get in there, I usually build a fast start strategy. Và thường là khi mà tôi đi đến cái điểm đó là tôi sẽ xây dựng một cái chiến lược khởi động nhanh. Yeah. So and of course the coaching strategy. Và tất nhiên bên cạnh đó là cái chiến lược về đào tạo nữa. Or the coaching system. Hoặc là cái hệ thống huấn luyện. The fact is that many of you would have already gone through some of this program by a startup called the ALPS program. Tôi biết được rằng nhiều người trong số các bạn đã đi qua cái chương trình F của Startup Education. Yeah. So how it would apply to your organization? Vậy thì nó áp dụng vào trong cái tổ chức của các bạn như thế nào? It may have applied to the startup education. Nó có thể là ứng dụng với Startup Education. You could also consider using it in your businesses. Mà các bạn cũng có thể xem xét xem có thể sử dụng nó trong cái kinh doanh của bạn hay không. So this is the process that I've gone through. Vậy thì đây chính là cái quá trình mà tôi trải qua. Right? I went through the review, diagnose, success, and I aligned it. Và tôi đưa qua một cái quy trình và sau đó tôi chẩn đoán và tôi xem lại về nó. And then I went in to identify so that I can follow through. Và sau đó là tôi đến cái lúc mà tôi xác định và sau đó là tôi phải theo sát. And the whole process is supported by, I call it the principle. Và cả quá trình đấy nó được hỗ trợ bởi cái mà chúng tôi gọi là nguyên tắc. I need all these principles because it makes it easier for the sales or the training department of the company understand how they can implement. Và chúng tôi muốn tất cả mọi người đều hiểu được về cái nguyên tắc này bởi vì nó có thể là giúp cho những cái người trong công ty họ có thể hiểu được cách làm như thế nào để có thể thực hiện. So the whole process is supported what I call the K03 strategy. Vậy thì cả cái quá trình nó được hỗ trợ bởi cái chiến lược K03. Knowledge, attitude, skills and accountability. K03 có nghĩa là kiến thức, thái độ, kỹ năng và trách nhiệm giải trình. I uses the tools of the 6 profiles that I've been talking about. Và tôi sử dụng cái công cụ 6 hình mẫu mà tôi thường hay nói. Yes, and I conceptualize it so that everything can be applied in the sales process. Và tôi khiến cho nó trở nên concept hóa để có thể áp dụng tất cả mọi thứ. I run training, I run coaching systems, strategy to make sure that people get the result. Và tôi có thể là đưa ra những cái chương trình đào tạo, những cái chương trình để có thể đảm bảo được rằng là người ta có thể đạt được cái kết quả. Yes, I know that at the end of the day we cannot produce super producer all the time. Và tôi biết được rằng là cho đến cuối cùng không phải lúc nào chúng ta cũng có thể là đưa ra những cái người mà bán hàng hàng đầu. The reality is that there will be still people failing. Và có một cái thực tế đó chính là vẫn có một số người ta thất bại. There are many new salespersons who enter the system.
Còn một số những cái người mà người ta là người mới, người ta lại đi vào hệ thống. My job is to fix up a system and drive sales up. Cái công việc của tôi đó chính là sửa chữa cái hệ thống và có thể là phát triển cái doanh số. And that is what I do to create a transformational sales solutions for Vậy the thì đấy là companies. những cái gì mà tôi làm khi mà tôi muốn tạo ra một cái giải pháp bán hàng chuyển đổi. And the whole process, Đây là cả quy trình. I make it so easy for my clients to understand. Tôi khiến cho nó cực kỳ là đơn giản cho người khách hàng của tôi để có I thể hiểu. talks about it begins with a lead, right? Và tôi luôn nói rằng là nó bắt đầu từ cái sự dẫn dắt. Being strategic and tactical, meaning that we need to be able to apply those things and making sure that people understand entrepreneurial intelligence. Và chúng ta cần phải hiểu được rằng có thể đảm bảo để người ta có thể áp dụng tất cả mọi thứ và hiểu được cái trí thông minh kinh doanh, cái trí tuệ kinh doanh nó là cái gì. Bên cạnh đó thì cũng biết về cái chiến lược và cái chiến thuật. Ensuring that leadership think big, able to start small, do very fast and add values added. Phải đảm bảo một điều rằng những cái người lãnh đạo người ta phải suy nghĩ lớn, bắt đầu nhỏ, hành động nhanh và gia tăng giá trị. Yes, we know that customers are very key. Và đúng vậy, chúng ta biết được rằng cái người khách hàng ấy là cực kỳ quan trọng. We need to be able to analyze the business, the products, where does it fit in. Và chúng ta cần phải đánh giá xem là đâu là cái sản phẩm ở trong đó thì nó phù hợp với cái gì. You know that the mass market, Có thể là cái thị trường đại chúng. they are very simple. Người ta cực kỳ là đơn giản. They just wanted something that's enough for them, wanted it good. Và nhiều khi người ta chỉ muốn là nó đủ dùng cho họ thôi, người ta chỉ muốn là cái đấy nó tốt thôi. People that are in the middle class, Còn những cái người mà ở trong cái tầm trung á, they always want to look good lah. thì người ta còn muốn là sử dụng cái đấy và người ta muốn là khi mà người ta sử dụng cái đấy thì người khác nhìn vào trông người ta rất là tốt cơ. Sometimes it's the people in the middle Thường là những cái người mà ở trong cái tầm giữa, that wanted to show off. người ta thường là thích thể hiện. And that's how products are being designed. Huh? Thì đấy là cái lý do tại sao là một số cái sản phẩm nó được thiết kế. The high value customers, Và còn khách hàng giá trị cao, they just want to feel good. người ta chỉ muốn là cảm thấy tốt thôi. So they really reach a level that they can afford to feel good. Huh? Thế nên là người ta đang đi đến một cái level mà người ta ok để có thể là cảm thấy tốt. The buying strategy, the psychology behind people buying, Cái chiến lược mua, cái tâm lý ở đằng sau cái việc mà người ta mua, driven by greed and the love. nó được thúc đẩy bởi cái tình yêu và cái lòng tham. Four reasons that people won't buy. Không có 4 cái lý do mà người ta sẽ không mua từ bạn. No money, no need, no time, and don't believe. Không có tiền, không cần, không có thời gian và không tin. So we design scripts for the sales people to be able to handle this. Và chúng ta đặt thiết kế ra những cái kịch bản cho những người bán hàng để có thể là xử lý những cái điều này. We sell. Chúng ta bán. Make sure that they are coached. Đảm bảo được rằng là người ta được huấn luyện. We know that sales people are usually driven by money and ego. Và tôi biết được rằng những cái người bán hàng hay người ta được thúc đẩy bởi tiền và cái tôi. We make sure that the CASAs are being applied. Chúng tôi đảm bảo được rằng là cái CASA nó được áp dụng. Ensuring that they achieve by what? Và bên cạnh đó đảm bảo rằng là họ có thể đạt được bởi cái gì? By a systems. Bởi cái hệ thống. Where we want to make sure that sales people themselves know how to be a boss and also a worker at the same time. Để có thể là khiến cho những người bán hàng người ta biết được rằng là nhiều khi người ta cần phải trở thành ông chủ và nhiều khi người ta cần phải trở thành nhân viên. I apply a car system. Tôi ứng dụng cái hệ thống K. 20 calls. 20 cuộc gọi. 2 appointments. 2 cái cuộc gặp. All right, this is A, and ask for referral. Ask for referral R. Và sau đó là hỏi cho cái sự giới thiệu. And making sure that customers have service. Và đảm bảo được rằng là những người khách hàng của mình được. So I apply a car system. Thế nên là tôi đã áp dụng cái hệ thống CARS. And when this is done, we continue to build the organization. Và khi mà nó xong rồi thì chúng ta mới tiếp tục để có thể là xây dựng cái tổ chức. Yes, performance coaching is the key to building organization. Đúng vậy, cái huấn luyện hiệu suất cực kỳ là quan trọng để có thể xây dựng tổ chức. We talk about building an organization through 3 push and 3 pull. Và chúng ta nói về cái xây dựng một tổ chức thông qua 3 đẩy 3 kéo. It's a techniques to recruit people that will be speaking in one of the session. Nó là một cái
kỹ thuật để có thể là tuyển dụng người ta, và sau này tôi sẽ nói cho các bạn ở trong một cái buổi học. And if anyone were to ask me how to build a great sales organization, Và nếu mà các bạn hỏi tôi làm như thế nào để có thể tạo ra được một cái tổ chức bán hàng tuyệt vời, I used to talk about a process thì tôi thường sẽ nói về quy trình. that starts with the big numbers of people joining you. Nó sẽ bắt đầu từ cái phi luật số lớn, từ những cái người mà tham dự cùng với bạn. You will get the 20-80 rules. Sau đó là chúng ta đạt được cái quy tắc 20-80. Then you build the key people, Sau đó là chúng ta cần phải xây dựng những người chủ chốt. so that a systems will be built within the company or organization. Và sau đó là cái hệ thống nó được xây dựng. So yes, this is the whole process that I do in most consultancy process that I did for businesses. Và đúng vậy, đây chính là cái quá trình mà tôi đã làm khi mà tôi đi làm cố vấn bán hàng. So this is, I want to not exactly give you I want to give you an impression that everything is a system. Và cái gì mà tôi muốn nói với các bạn ngày hôm nay là chính là tôi muốn đưa cho các bạn một cái ấn tượng rằng tất cả mọi thứ nó đều là hệ thống. And sometimes you just gotta keep it simple. Và nhiều khi là các bạn phải giữ cho nó đơn giản. So I developed principles like this. It's like a triangles. Thì tôi đã đưa ra một cái những cái nguyên tắc như thế này, nó như là những cái hình tam giác đây. How we lead, very simple. Những cái gì mà chúng ta dẫn dắt cực kỳ How we đơn build. giản. Chúng ta xây dựng như thế nào? How we sell, Chúng ta bán như thế nào? and how we achieve. Và chúng ta đạt được nó như thế nào? So this has always been something that I use to make sure that when I train, these are things that make it easy for salespeople or organizer to understand. Và đây là những cái mà tôi xây dựng lên để tôi đảm bảo được rằng khi mà tôi đào tạo thì những cái tổ chức cũng như là những cái người bán hàng rất là dễ để hiểu. And this is a process that I am being paid for. Và đấy chính là cái quá trình mà tôi As a phải trả consultant. tiền cho nó khi mà tôi làm công việc cố vấn. Yes, so this is an example of what I do in basically a sales consultancy project. Thế thì đây chính là chính xác có một cái, đây chính là những cái gì mà tôi làm ở trong một dự án về một cái dự án về cố vấn bán hàng. And I hope that some of you will one day go through the whole systems and help other companies to do it. Và tôi hy vọng rằng một ngày nào đó các bạn ở đây có thể là đi qua cái hệ thống và có thể làm một công việc và có thể giúp đỡ một số công ty. Yes, this is the sales consultancy model I've been talking about all this while. Và đấy chính là cái cố vấn bán hàng mà tôi đã nói chuyện về nó. So are you all okay so far? If you're okay, give me a high five, please. Và nếu mà các bạn ok thì high five với tôi. Yeah? Now, good, great. Like I said, you'll probably see, wow, this is the whole damn process of what the sales organization should do, right? Và đúng vậy, nếu mà có thể rằng các bạn sẽ nói rằng đây chính là cả một cái quá trình rằng là cái người bán hàng phải làm. The answer is yes. Vậy thì cái câu trả lời đó chính là đúng. This is the specific process that I go through. Mà đây chính là một cái quy trình cụ thể mà tôi đã đi qua. Yeah, and with this, let's now get into the whole critical thinking process. Và bây giờ với cái điều đó, hãy cùng đi vào quá trình để có thể tư duy phản biện. Oh, just for your information, you can find this process in this book. Và để có thể có thêm thông tin thì các bạn có thể là tìm thấy cái quy trình này ở trong sách. Yes, with this, let's get on to the whole process. Và với cái điều đó thì hãy cùng đi vào trong cái quy trình ngày hôm nay. And how is it that this process can apply to you in your personal life, in your business life? Và cái quy trình này nó có thể áp dụng như thế nào ở trong cái cá nhân của các bạn và ở trong cái business của các bạn. Yes, I use the process of RIDE. Và tôi sử dụng cái quá trình như là nó có tên gọi là RIDE, có nghĩa là R, I, D và E. R stands for review. Chữ R đầu tiên có nghĩa là review, là xem lại. Getting ideas. Đó chính là lấy được những cái ý tưởng. All right, to creativity's ideas to solve problems. Cái chữ I tiếp theo đó chính là ý tưởng để có thể là tạo nên ý tưởng để có thể giải quyết vấn đề. You know that when we solve problems, we need to have ideas and creativities. Huh? Đúng vậy, khi mà chúng ta giải quyết vấn đề thì chúng ta cần phải có ý tưởng và cái sự sáng tạo. And all this creativity comes from information and research. Tất cả những cái sự sáng tạo này nó đến từ thông tin và nghiên cứu. And when we go back to review,
Khi mà chúng ta quay lại để có thể xem lại, we need to be able to reflect on things. thì chúng ta cần phải thực sự là phản ánh vào đúng cái vấn đề. And problem can only be solved when we look at ourselves first. Vậy thì cái vấn đề ấy, nó sẽ được giải quyết khi mà chúng ta nhìn vào bản thân trước. Before even we can create an ideas to solve problems. Trước khi mà chúng ta có thể tạo ra cái ý tưởng để có thể giải quyết vấn đề. And very often when we are able to solve problems, we also need to make decisions. Và thường ấy, khi mà chúng ta muốn giải quyết vấn đề, sau đó thì chúng ta cũng muốn ra quyết định nữa. And of course, sometimes decision may not be happy to everyone. Và nhiều khi cái quyết định này không phải là lúc nào nó cũng được mọi người chấp thuận vui vẻ. We got to face the situations with people that you don't like or you like to be able to solve and make decisions together. Chúng ta cần phải tự đối mặt với cái vấn đề, kể cả với những người mà bạn thích hay bạn không thích, để có thể là giải quyết vấn đề cùng với nhau. And when the decisions are made, Và khi mà cái quyết định nó được how do you engage the people, your key people, in order to be able to get the job done? làm như thế nào để mình có thể là làm như thế nào để mình có thể nói chuyện, để làm như thế nào để mình có thể gắn kết với những cái người của mình, những cái người chính, để có thể đảm bảo được rằng công việc được hoàn thành tốt. Remember, sometimes decisions are made wrongly. Và anh nhớ rằng là nhiều khi cái quyết định ấy nó không phải lúc nào nó cũng And được làm đúng đâu. in fact, you and I know that in management, sometimes we make decision wrong. Và có một cái sự thật là chính là ở trong những cái cấp bậc quản lý thì chúng ta đều biết rằng nhiều khi chúng ta sẽ ra những quyết định sai. It is the people that make it right. Nhưng mà chỉ có con người mới là cái thứ mà có thể làm cho nó đúng lại. So engaging the people involved is very important. Thế nên là cái việc mà gắn kết mọi người để đưa mọi người vào trong cái quy trình này cực kỳ quan trọng. At the end of the day, as leader, we need to get the result. Và cho đến cuối cùng là những người leader, chúng ta cần đạt được cái kết quả. That is the reason why sometimes when we make a decision, we must follow through. Đấy là lý do tại sao nhiều khi chúng ta ra quyết định thì chúng ta cần phải theo sát. Follow through to engage the people so that you can get the results that you want. Chúng ta phải theo sát để có thể gắn kết người khác để có thể là đạt được kết quả mà mình mong muốn. Yes, this process will keep on going round and round and round. Đúng vậy, quy trình này nó cứ liên tục là đi lại. So every decision made, alright, will always be reviewed, and then if things doesn't go right, you go back to the R, the I, the D, and the E again. Và mỗi cái quyết định được đưa ra nó đi từ những cái là xem lại, và sau đó nếu mà các bạn cảm thấy cái quyết định đấy sai thì chúng ta lại phải xem lại cái chữ Y, cái chữ R. Yeah. So basically, I just wanted to help you all to bring away a process thinking. Vậy thì những cái gì tôi muốn làm ở đây đó chính là tôi muốn đưa cho các bạn một cái quá trình tư duy. I call it critical thinking process. Tôi gọi nó là cái quá trình tư duy phản biện. Now let's run through this more specifically now. Và bây giờ hãy thử nhìn về nó một cách cụ thể hơn. Let's start with a problem. Bây giờ hãy bắt đầu từ cái vấn đề. I mean, we have to have a situations or a challenge to solve, right? Có nghĩa rằng là chúng ta phải có được một tình huống và một cái thử thách để có thể là giải quyết. That is the reason why you need leaders like us to solve problems. Thì đấy là lý do tại sao cần những người leader như chúng ta để có thể giải quyết vấn đề. So when a problem happens, Vậy thì khi nào cái vấn đề nó xảy ra? when the situations happen, Khi mà cái vấn đề nó xảy ra, khi mà cái tình huống đấy nó xảy ra. I give you an example. Tôi đưa cho các bạn một cái ví dụ. When your sales department gets into crisis, Khi mà cái phòng ban về bán hàng của mình, người ta gặp những cái cuộc khủng hoảng. everybody are fighting against you as a leader. Tất cả mọi người đều chiến đấu lại với bạn. Bạn là cái người leader. You are being challenged. Bạn bị thử thách, bạn bị thách thức. Sales has gone down. Và cái doanh số thì nó đi xuống. When this happened, Và khi cái này nó diễn ra, so you have to face up, right? thì các bạn cần phải đối mặt với nó. You have to solve a problem, right? Chúng ta cần phải giải quyết vấn đề. And of course, it all begins with R, I, D, E. Và đúng vậy, nó luôn luôn bắt nguồn từ cái chữ R, I, D và E. We review it. Đầu tiên là chúng ta xem lại nó. We create problem. What we create idea. Chúng ta tạo ra cái ý tưởng. We make decisions. Sau đó chúng ta ra quyết định. We engage. Và sau đó chúng ta gắn kết. And when we do this, that's the whole process that we're gonna apply. Và khi mà chúng ta làm điều đó thì đây là cả quy trình của chúng ta sẽ áp dụng. So as a leader, I have a situation in my sales organization. Vậy thì là cái người leader thì tôi có cái tình huống ở trong tổ chức của tôi. Now the first step. Vậy thì cái bước đầu tiên, We all always reflection. chúng ta luôn luôn là chúng ta xem lại. We got to take a positions to reflect. Chúng ta cần phải có được một cái vị trí để có thể xem lại. Alright, what is reflection?
Vậy thì đâu là cái thứ mà chúng ta cần phải xem lại? A reflection is to be able to look at the situations, Đó, cái sự mà chúng ta xem lại đó chính là cái khi mà chúng ta nhìn lại vấn đề take a few steps away from the situation, và xem đi lùi lại một số cái bước and then look at the problem from outside. và nhìn cái vấn đề từ bên ngoài vào. That is what we call reflection. Thì đấy là những cái mà chúng ta gọi là chúng ta phản chiếu lại. Sometimes we call it the power of detachment. Nhiều khi là chúng ta gọi nó là cái sức mạnh của cái sự tách rời. You face a problem, first thing first is that you must take a few steps away and look at it, a problem from outside. Và nhiều khi chúng ta gặp một cái vấn đề thì chúng ta cần phải đi lại và chúng ta nhìn cái vấn đề từ bên ngoài vào. Example, the situation happened. Ví dụ như là khi mà cái tình huống nó xảy ra. As a leader, I always take a few steps backward. Và là cái người leader thì tôi sẽ lùi lại một số bước. And look at the problems logically as a third party. Và tôi nhìn cái vấn đề một cách cực kỳ là logic như là một cái bên thứ ba. And I tell you that when you look at this, you normally be able to reflect on yourself first. Và thường ấy là khi mà các bạn mà nghĩ về cái điều này thì các bạn sẽ phản ánh vào bản thân mình trước. And I tell you that in most problems, if we take the step to reflect on ourselves first, Và tôi nói với các bạn rằng ở trong cái vấn đề, nếu mà chúng ta lùi bước lại để có thể là nhìn vào bản thân mình trước. you will normally get into the next step called the direct analysis. Và sau đó chúng ta sẽ đến cái bước tiếp theo, đó chính là cái phân tích trực tiếp. That means you directly look at the problems and say, look here, what happened? Vậy thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta nhìn vào cái vấn đề và chúng ta hỏi rằng là cái điều gì nó thực sự đã xảy ra. And you started to logically look at things. You become logical. Huh? Và chúng ta trở nên logic hơn để có thể nhìn tất cả mọi thứ. For example, what is really the problem? Vậy thì ví dụ như là hỏi rằng là đâu là cái vấn đề thực sự ở đây. Example, Ví dụ, my middle manager has been making things very difficult for all the salespeople. cái người quản lý cấp trung của tôi khiến cho mọi việc nó cực kỳ là khó khăn với những người bán hàng. The sales manager doesn't know how to lead. Những cái người leader bán hàng người ta không biết là làm như thế nào để có thể là dẫn dắt. Example, he's lazy. Và có thể là ví dụ như anh ấy lười chẳng hạn. When the new young salespeople go to him asking for cold call, Khi mà những cái người mà bán hàng mới đi vào anh ấy và hỏi anh ấy là tiếp xúc khách hàng lành, he doesn't even have the skill to do it. thì anh ấy thậm chí còn không có cái kỹ năng để làm được cái điều đó. So this is the direct analysis. Thì đây chính là cái việc mà phân tích trực tiếp. But I like this sales manager Nhưng mà tôi thích cái người bán hàng này. because he's very loyal to me. Tôi thích cái người mà quản lý này bởi vì là anh ấy cực kỳ là trung thành với tôi. Loyalty is a very big thing here. Cái sự trung thành là một cái gì đó rất là lớn ở đây. I need him to help me to make sure that processes are implemented. Tôi cần anh ấy để anh ấy có thể giúp tôi để đảm bảo rằng là cái quy trình nó được thực hiện. So you notice that when you do that, you begins to be able to do a direct analysis yourself first. Vậy thì các bạn cảm thấy rằng là nếu mà chúng ta làm cái này, đó chính là chúng ta đang làm cái bài phân tích trực tiếp cho bản thân mình trước. So now when you are clearer, Và bây giờ khi mà các bạn rõ ràng hơn, remember we are not even making any decision hãy yet. nhớ rằng là trong cái thời điểm này chúng ta chưa có ra quyết định. A lot of us start to jump to it, no? Một số người trong số chúng ta mắc kẹt ở cái việc nhảy qua nó Call the manager in và gọi cái người and quản scold lý him, vào, no? gọi cái người quản lý vào và mắng anh ấy. And that's what many leaders does, right? Thì đấy chính xác là những gì mà nhiều người leader làm. No, the next step should be you need to do a research. You need informations. Và cái bước tiếp theo đó chính là các bạn cần phải làm những nghiên cứu, các bạn cần phải có thông tin. And then what is information here? Vậy thì đâu là cái thông tin ở đây? What is research here? Đâu là cái nghiên cứu ở đây? Of course, you're dealing with your staff problem, your sales department problems. Và tất nhiên là các bạn đang giải quyết những cái vấn đề của bán hàng, vấn đề của doanh số. In this case, you probably got to call a few people to confirm. Thì ở trong cái điểm này có thể là mình gọi cho một số người để có thể xác nhận. Because this is what the leader thinks. Bởi vì là đây chỉ là những cái gì người leader nghĩ. You need to know what the seller thinks. Chúng ta cũng cần phải biết được rằng những người bán hàng người ta nghĩ gì. And of course, the persons involved, like the sales manager. Và tất nhiên là phải có những cái người tham dự vào như là những người mà quản lý bán hàng ấy. And normally in this process, we started to get information. Và thường ở trong cái quy trình này là chúng ta bắt đầu có thông tin. Maybe one salesperson think that, this manager is okay. Và có thể là một số những cái người bán hàng nói rằng là không, cái người quản lý này ok mà. It's just that maybe because of the COVID situation. Có thể là chẳng qua là bởi vì là cái tình hình Covid. Maybe out of one of them say okay, 9 of them says that look here, the sales manager, he's a leader. Và có thể rằng là một người trong số họ nói là ok, còn 9 người trong số họ nói rằng là cái người quản lý này là cái người leader. He became very negative. Anh ấy trở nên rất là tiêu cực.
He tells us there is no more, cannot sell now, Và anh ấy nói với chúng tôi rằng không thể nào mà bán hàng được nữa. giving us really, really bad motivation. Anh ấy đưa cho chúng tôi những cái động lực rất là tồi. So now you understand the problem better. Và bây giờ bạn đã hiểu được cái vấn đề rõ hơn. Now, usually these steps you need to now have ideas. Và thường ở trong cái bước này là bây giờ các bạn cần có cái ý tưởng. You need to be able to have a little bit. Leaders are very creative, huh? Và cái người leader ấy, người ta cực kỳ là sáng tạo. Because at this time you now need to do problem solving. Bởi vì là ở cái vấn đề, ở cái bước này giờ các bạn cần làm là cái bước giải quyết vấn đề. So at this point, seriously, it is all about creativity. Thế nên là ở cái điểm này thực sự nó đều là về cái sáng tạo của chúng ta. Example for this situation like this. Ví dụ như cho cái tình huống như thế này. When you meet everyone, Khi mà chúng ta gặp tất cả mọi người, you have a proper form chúng ta có một cái form to list out the questions that you wanted to ask every one of them. để có thể là đưa ra tất cả những câu hỏi mà bạn muốn hỏi tất cả họ. So the idea to solve problem. Vậy thì cái ý tưởng để có thể giải quyết vấn đề, Call the sales manager in đó chính là gọi cái người quản lý bán hàng tới and sit down in front of him và ngồi trước mặt anh ấy. and say, look here, these are all the stuff that I'm talking about, that everyone are really feeling very, very not motivated now. That's the reason sales drop a lot. Và tôi mới nói với anh ấy rằng là đây, nhìn vào đây bạn có thể nhìn thấy một số cái phản hồi của nhân viên rằng là tất cả mọi người đều đồng ý rằng là anh quá là tiêu cực. Đấy là lý do tại sao mà cái doanh số bán hàng nó giảm sút như thế. Yes, as a leader, we now solve problems with the middle manager because it was the middle manager problem. Và đúng vậy, bây giờ là cái người leader chúng ta phải giải quyết vấn đề với cái người quản lý cấp trung này, bởi vì là bây giờ là cái vấn đề của họ. You see, sometimes a lot of leaders keep telling the middle manager, you're wrong, but you never provide solutions. Và nhiều khi những cái người leader chúng ta luôn nói với cái người quản lý cấp trung rằng là bạn sai rồi, nhưng mà chúng ta không có đưa ra giải pháp. And many leaders will just run away and say that you are wrong. Và một số những người leader người ta chỉ có chạy đi và người ta nói rằng là bạn sai rồi. The middle manager got to be fired. Và cái người mà quản lý cấp trung người ta bị sa thải. But we know that that's not the only problem. The problem is that you need, as a leader, need to solve problems, huh? Nhưng mà chúng ta biết được rằng đấy không phải là cái cách để có thể giải quyết vấn đề. Cái người leader như chúng ta là chúng ta phải giải quyết được vấn đề. Yes, I would agree that most leaders will be more creative when they solve more problems. Và tôi đồng ý rằng là những cái người leader người ta trở nên sáng tạo hơn khi mà người ta giải quyết nhiều vấn đề hơn. So the interesting thing is that a lot got to do with experience. Vậy thì có một cái điều thú vị ở đây đó là tất cả những cái đó nó phải được làm bằng cái kinh nghiệm. So that's the reason why I always tell the leader. Có một cái vấn đề ở đây đó chính là tất cả những cái đó nhiều khi nó được giải quyết bằng cái kinh nghiệm. You first got to face up to the problem. Thế nên là nhiều khi tôi nói với cái người leader rằng đầu tiên các bạn cần phải đối mặt với cái vấn đề. Because the more problem you face, Bởi vì là càng nhiều cái vấn đề mà các bạn đối mặt, the more experience you have, thì các bạn càng có nhiều cái kinh nghiệm. and slowly you'll be more creative Và dần dần nên là các bạn trở nên sáng tạo hơn to solve problems. để có thể giải quyết vấn đề. And I think that this is a very important process too. Và tôi nghĩ rằng đây là một cái quy trình cực kỳ quan trọng. Having the ideas. Có cái ý tưởng. And once the problem is solved, you are solving the problem. Và một khi mà giải quyết được cái vấn đề, The next thing is this. cái điều tiếp theo là như thế này. You goes into a decision process. Chúng ta đi qua cái quá trình ra quyết định. You and your managers got to make decision. Bạn và cái người quản lý của bạn phải ra quyết định. How do we move things forward? Làm như thế nào để mình tiến lên? For example, during this process Ví dụ như xuyên suốt cái quy trình này. of idea, you decided that, look here, we all know that's a problem. Và ở trong cái phần ý tưởng và bạn nói rằng là chúng ta đều biết rằng đây là cái vấn đề. Why don't we retrain yourself again? Rằng là tại sao chúng ta lại không đào tạo bản thân lại? Or you can go for a training program. Hoặc là bạn có thể đi đến một cái chương trình đào tạo. And we talk every day about what you learn. Và chúng ta nói với nhau mỗi ngày về những cái gì mà bạn đã được học. And how to apply to the group of sales people. Và làm như thế nào để có thể áp dụng với cái nhóm người bán hàng. This could be one solution. Thì đây có thể là cái giải pháp. Or as a leader, we jump in and say, let's get together and do a team building program. Và hoặc là với cái người leader chúng ta đi vào và chúng ta nói rằng là hãy xây dựng đội nhóm, hãy làm một cái chương trình xây dựng đội nhóm. Let's go to Đà Lạt Hãy cùng đi đến Đà Lạt and have a team building program. và có một cái hoạt động về xây dựng đội nhóm. During this program, we close rank with our sales people.
Và ở trong cái chương trình này thì chúng ta thân thiết với những cái người bán hàng. During this time, we try to motivate them back again. Và ở trong cái thời điểm này chúng ta cố gắng để có thể là tạo động lực cho họ lại. And middle manager, you must be the one plan for it. Và cái người quản lý cấp trung thì bạn phải là cái người mà lên kế hoạch cho điều đó. So this is a problem solving strategy, right? Thì đây chính là cái chiến lược giải quyết vấn đề. So now, if the manager said, okay, let's spend a little bit of money, let's go to Đà Lạt. Và nếu mà bây giờ cái người quản lý người ta nói rằng là ok, hãy dành một số tiền ra để có thể đi đến Đà Lạt. So decisions are made. Thế nên là bây giờ cái quyết định đã được là Now, thành lập. we must allow the manager to respond to us. Và chúng ta cần phải cho phép cái người quản lý đấy, người ta phản hồi với chúng ta. You must get them to do the things. For example, planning to go Đà Lạt. Và chúng ta phải để cho họ làm việc, ví dụ như để cho họ lập kế hoạch để có thể đi lên Đà Lạt. And that's where these discussions and debates happen. Đấy là cái lúc mà cái phần thảo luận và cái phần tranh luận nó bắt đầu. Because during this time, when your manager come back to you, Và bởi vì là trong suốt cái khoảng thời gian này, khi mà cái người quản lý cấp trung quay trở lại với bạn, give you the ideas of going Đà Lạt to do something building program. và đưa cho các bạn một cái ý tưởng bằng cái việc là đi lên Đà Lạt để có thể là xây dựng một số những cái chương trình. You need to be able to discuss and fight. Thì chúng ta cần phải thảo luận và chúng ta cần phải tranh luận với nhau. And it is always through this process. Và chỉ có thông qua cái quy trình này, we start to make decisions and have a plan. Chúng ta mới bắt đầu là chúng ta ra được quyết định và chúng ta có cái kế hoạch. And this is what decisions is about. Thì đây chính là cái quyết định của chúng ta. We make decisions together with the important people. Chúng ta ra quyết định với những cái người quan trọng. And normally we wanted to have plan A, plan B, plan C, yeah? Và thường ấy là chúng ta sẽ muốn có kế hoạch 1, 2, 3. Only a lot of people make decision based on one plan. Rất là ít những người mà người ta sẽ lập kế hoạch. Nhiều khi người ta chỉ có lập kế hoạch dựa trên một kế hoạch đầu tiên thôi. When the first plan go wrong, khi mà cái kế hoạch đầu tiên mà nó sai, no more idea. thì không có ý tưởng nữa. So it is very important sometimes to look for have a plan A and also have a plan B Thế too. nên là nhiều khi cực kỳ quan trọng để cho chúng ta có thể là có cái kế hoạch A, sau đó là có kế hoạch B nữa. For example, suddenly COVID come back again, cannot go Đà Lạt. Ví dụ như là đột nhiên là Covid nó trở lại, không thể nào mà đi đến Đà Lạt được. So what do we do? Vậy thì chúng ta làm cái gì? So that's exactly plan B is about, Thì right? đấy chính xác là cái kế hoạch B của chúng ta. So when this already been done, Vậy thì khi mà cái này nó đã hoàn thành rồi, decision made, cái việc là ra quyết định, we got to go on to the next stage. chúng ta cần phải đi đến cái giai đoạn tiếp theo. Is to start engaging people. Đó chính là bắt đầu gắn kết người khác. And commitment is the key. Và cái sự gắn kết ở đây là chìa khóa. Making sure that our sales managers are commit to the plan. Đảm bảo rằng là những cái người bán hàng của mình, người ta thực sự là cam kết với cái kế hoạch. Once they accept it, một khi mà chúng ta chấp nhận cái điều đó, you fix up an organizing team, delegate the job. Chúng ta sửa chữa cái tổ chức này và chúng ta phân quyền. For example, form a project team. Ví dụ như chúng ta thành lập một cái đội nhóm dự án chẳng hạn. And continue to get in there to debates and get feedback. Và cứ liên tục là đi đến đấy để có thể là tranh luận và để có thể là lấy được feedback. Until the problems are solved. Cho đến khi mà cái vấn đề nó được giải quyết. So this is the whole process that I'm going to introduce you on critical thinking, problem solving, and decision making. Vậy thì đây chính là cả quá trình mà tôi muốn giới thiệu cho các bạn ở cái tư duy phản biện, giải quyết vấn đề và ra quyết định. Remember, first thing first is about yourself. Hãy nhớ rằng đầu tiên đó chính là về bản thân mình. Second is really about the people involved. Và cái thứ hai đó chính là thực sự là những cái người mà tham gia vào. As a leader, we need to learn how to detach ourselves and look at ourselves first. Và là cái người leader thì chúng ta cần phải nhìn thấy ở tách rời bản thân và phải là chúng ta nhìn vào bản thân trước. Then don't jump to conclusion. Và thế nên là đừng có nhảy sang kết luận vội. Never be ego. Đừng bao giờ để cái tôi. Although you can play game because it's creativity, right? Hoặc là có không thì các bạn có thể là chơi trò chơi bởi vì là nó cực kỳ là sáng tạo mà. But you make sure you have the information, huh? Nhưng mà bạn có thể đảm bảo rằng là bạn đều có đầy đủ những cái thông tin. Never depends on your experience, huh? Đừng bao giờ có phụ thuộc duy nhất vào cái kinh nghiệm của bạn For information. để có thể đưa được cái thông tin Because ra. a lot of time we think we are very experienced but we don't care about information. Bởi vì là nhiều khi chúng ta nghĩ rằng là chúng ta kinh nghiệm lắm, thế nên nhưng mà nhiều khi chúng ta không có quan tâm đến những cái thông tin. Because without information, Và bởi vì là nếu mà không có thông tin, we always use our ego.
Chúng ta chỉ có sử dụng những cái tôi mà thôi. That is the reason why leaders kill ourselves sometimes. Thì đấy là lý do tại sao mà nhiều cái người leader người ta So chết chính bản thân mình. we need information. Thế nên là chúng ta cần những cái thông tin. When you have enough information, Khi mà chúng ta có đủ những cái thông tin, that is where your experience will be good. thì đấy chính là cái khi mà cái kinh nghiệm nó là tốt. That is where you use your creativity, your experience, your wisdom to now solve the problem. Và đây là cái lúc mà các bạn sử dụng cái sự sáng tạo, sử dụng cái trí khôn để có thể giải quyết vấn đề. A lot of leader doesn't go through this steps. Rất là nhiều những người leader người ta không đi đến cái bước này. Alright. So once you are able to be very clear with this, then you start getting to make decisions with the people involved first. Và một khi mà các bạn đã rõ ràng với cái điều này thì bây giờ chúng ta phải đưa những người tham gia vào. Alright. Now you and the persons, like in this case the seller or your manager, Và bây giờ the key people. bạn và cái người đó có thể là cái người quan trọng, có thể là cái người quản lý hoặc là có thể là cái người bán hàng. And then what you do is that you engage the whole group of people together to make sure that the problems are solved after decisions are being Và made. sau đó là các bạn làm gì là các bạn gắn kết những cái người đấy với nhau để có thể đảm bảo rằng là cái vấn đề nó được giải quyết. Yes, I hope that this is a very, very good, simple process for you to walk away today. Và đúng vậy, tôi hy vọng rằng đây là một cái quy trình mà nó đơn giản cho các bạn để có thể là học về. Remember, reflect on yourself. Hãy nhớ rằng hãy phản ánh vào bản thân mình. Reflect on how in the past you make your decisions. Hãy phản ánh xem ở trong cái quá khứ các bạn ra quyết định như thế nào. And maybe now you're going to start thinking of how to implement some of these steps that I'm talking about and sharing with you Thì có today. thể là bây giờ là cái lúc mà các bạn có thể nghĩ rằng làm như thế nào để thực hiện một số những cái bước mà tôi đã chia sẻ với các bạn ở đây. It's time to face up with the problem. Đó là cái khoảng thời gian để có thể là đối mặt với vấn đề. Try it. Because the more problem you face, the more creativity you have. Thử nó đi, bởi vì là các bạn càng đối mặt nhiều vấn đề thì các bạn càng trở nên sáng tạo. And that's the power of using the diaries. Thì đấy chính là cái sức mạnh của cái việc sử dụng nhật ký. It's where you'll be able to execute and implement some of the ideas that we are talking about in the 21 days. Thì đấy là cái nơi mà các bạn có thể là thực sự là thực hành những cái gì mà chúng ta học và chúng ta đã xem lại những cái gì chúng ta học nữa. Yes, today we are talking about the problem solving skills. Và đúng vậy, và ngày hôm nay chúng ta nói với nhau về cái kỹ năng giải quyết vấn đề. And with this, I hope that you'll walk away one very important system. Và với cái điều đó tôi hy vọng rằng các bạn có thể đem lại học lại một cái hệ thống cực kỳ quan trọng. Review, R. Đầu tiên đó chính là cái chữ R là review, xem lại. Yes, I Cái chữ Y tiếp theo have ideas đó chính là idea, là ý tưởng to solve your problem. để có thể giải quyết vấn đề. D, make a decision. Chữ D tiếp theo là decision, với nghĩa là quyết định. Decision with the people involved. Ra quyết định với những cái người mà tham gia vào. And engage everyone to solve the problem. Và sau đó là gắn kết mọi người để có thể giải quyết vấn đề. So R, I, D, E. Vậy thì hãy nhớ rằng R, I, D, E. Alright, with this, I hope you enjoyed today's session. Và với cái điều đó hy vọng rằng các bạn tận hưởng cái bài học ngày hôm nay. And with this, I want to bring in Len. Len, where are you? Và với cái điều đó nhường lời lại cho anh Linh. Len. Hello, Len. Yes, And of thank you, course, teacher. Thank you, teacher. Hello, good morning, teacher. thank you everyone. Xin chào thầy. Và chúng ta hãy comment xuống cảm ơn thầy đúng không ạ? Chúng ta hãy comment xuống cảm ơn thầy, cảm ơn bạn Hồng Ánh. Hôm nay chúng ta đã được học một trong 7 kỹ năng mềm đúng không ạ? Một trong 7 kỹ năng mềm rất là quan trọng trong ngày hôm nay. Đó chính là cái kỹ năng tư duy phản biện đúng không ạ? Tư duy phản biện giải quyết vấn đề. Các anh chị mình đã học được cái điều gì mà mình tâm đắc nhất trong cái phần trình bày vừa rồi của thầy thì mình có thể comment xuống giúp em được không ạ? Mình hãy comment xuống giúp em được không ạ? Nãy giờ thầy làm thì chúng ta xem lại quy trình RISE đúng không ạ? Bản đồ tư duy, khả năng giải quyết vấn đề. Ok, cảm ơn các chị. Ngày hôm nay thầy chia sẻ với chúng ta cái hệ thống tư duy phản biện của mình, cũng như là thầy cho chúng ta xem lại cách của thầy đã giải quyết một cái vấn đề như thế nào. Khi thầy đến với một doanh nghiệp thì thầy sẽ giải quyết vấn đề như thế nào, nó theo những cái quy trình nào. Tuy nhiên cũng giống như thầy nói với anh chị em mình đúng không ạ,
giống như thầy nói với anh chị em mình, hôm nay thầy chia sẻ cho chúng ta để chúng ta nắm được một cái bức tranh tổng quan tổng quát về cái cách mà để chúng ta tư duy phản biện, cái cách mà để chúng ta giải quyết những cái vấn đề trong doanh nghiệp của mình, hay là khi mà chúng ta giải quyết vấn đề cho một người nào đó họ nhờ chúng ta cố vấn, đúng không ạ? Tuy nhiên hôm nay chúng ta sẽ nắm tổng quát thôi. Chúng ta đừng có cố quá vào cái việc từng cái chi tiết thầy chỉ, được không ạ? Đừng có cố quá vào từng cái chi tiết thầy chỉ. Trong những cái buổi tiếp theo thì thầy sẽ trình bày cho các anh chị những cái chi tiết đó, giống như là những cái mô hình tam giác từ cái lúc mà xây dựng dẫn dắt rồi như thế nào. Và hôm nay chúng ta chỉ nắm được cái tổng quát cái hệ thống quy trình thôi, được không ạ? Chứ mình đừng có cố giống như mình nói, bạn nhớ tới câu của thầy đó là nghĩ lớn, bắt đầu nhỏ và hành động ngay, đúng không ạ? Cho nên là chúng ta sẽ nhìn bức tranh tổng quát thôi, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ làm những cái gì chi tiết nhỏ nhất mà chúng ta đang gặp phải đó, được không ạ? Và chúng ta sẽ hành động ngay sau cái buổi học này, thì đó là điều chúng ta sẽ làm, đúng không ạ? Chứ chúng ta đừng có nhìn hết rồi chúng ta lao vô chúng ta làm hết thì nó sẽ gây ra khó khăn cho mình, được không ạ? Nó gây ra khó khăn cho mình, được không ạ? Dạ. Rồi em xin phép share lại, được ạ? Em xin phép share lại một vài cái slide của thầy mà em đã tóm tắt cho nó ngắn gọn lại ha. Em làm cho nó ngắn gọn lại cho dễ ha. Ở đây là cái trang sketch note trong ngày 9 này của chúng ta. Thì đơn giản ở đây bên phía tay trái đây chúng ta sẽ thấy đây là cái hệ thống mà thầy sẽ làm. Thầy cho chúng ta thấy một cái hệ thống mà thầy đã làm đối với lại khi mà thầy vào thầy cố vấn cho một doanh nghiệp. Hôm nay chúng ta được thầy chia sẻ quan trọng nhất đó là cái mô hình cái tư duy phản biện, một cái hệ thống gọi là RIDE. RIDE thì đầu tiên chữ R tức là suy nghĩ lại, tức là chúng ta sẽ tách rời ra, nhìn nhận vấn đề từ bên ngoài, phân tích lại các vấn đề và đặt ra câu hỏi, đúng không ạ? Chúng ta đang gặp vấn đề ở một cái sự việc nào đó thì chúng ta hãy tách rời nó ra, đúng không ạ? Tách rời nó ra để chúng ta có thể nhìn nó với một cái sự cô lập, một cái sự riêng biệt để giúp cho chúng ta trở nên rõ ràng hơn, đúng không ạ? Sau đó là gì ạ? Chúng ta sẽ tìm kiếm những thông tin, lên ý tưởng, tìm kiếm những thông tin, nghiên cứu những thông tin, đúng không ạ? Và nhớ ở đây là chúng ta hãy lên ý tưởng để giúp cho nó tốt hơn, chúng ta sẽ lên những cái ý tưởng để giúp nó tốt hơn, chứ chúng ta đừng nên dùng cái cảm xúc của mình hay là cái góc nhìn, cái quan điểm của mình để áp lên sự việc và giải quyết vấn đề, đúng không ạ? Tiếp theo bước thứ ba đó là gì ạ? Đó là cái khả năng ra quyết định. Chúng ta hãy chuẩn bị tìm những người phù hợp, thảo luận cùng với nhau, tranh luận cùng với nhau và để ra cái quyết định cho mình làm. Và nếu như có thể chúng ta hãy đưa ra những phương án 1, phương án 2, phương án 3, đúng không ạ? Được 1, 2, 3 phương án gì đó để chúng ta dự phòng cho những cái phương án, những cái quyết định của chúng ta làm, đúng không ạ? Và cái thứ cuối cùng đó là chữ E, đó chính là gắn kết, đúng không ạ? Gắn kết đó là chúng ta sẽ cam kết trao quyền lại cho nhân viên, cam kết với nhau, tranh luận phản hồi, và gắn kết những người trong đội nhóm của chúng ta, những người thực hiện cái dự án đó, những người xử lý cái vấn đề công việc đó. Thì đơn giản là cái hệ thống quy trình RIDE nó chỉ như vậy thôi, tức là chúng ta suy nghĩ lại, lên ý tưởng, ra quyết định và gắn kết, đúng không ạ? Dựa trên cái hệ thống là real learning thì chúng ta đã được nghe rất là nhiều rồi, đúng không ạ? Chữ R đó chính là sự chứng thực, E là kinh nghiệm trải nghiệm, A là hành động và L là học tập của chúng ta. Thì bây giờ em đi ra lại một cái tí xíu về cái slide này của thầy ha. Slide này của thầy thì đây là cái cách mà là thầy đã sử dụng. Thứ nhất là đối với chúng ta thì lực lượng bán hàng chính là những người nhân viên của chúng ta, đội nhóm của chúng ta, công ty của chúng ta, và luôn luôn khi chúng ta bước ra kinh doanh khởi nghiệp thì chúng ta luôn mong đợi kết quả của công ty, đúng không ạ? Mong đợi kết quả của công ty. Tuy nhiên là giữa mà đội ngũ nhân viên của chúng ta, hiệu suất bán hàng của chúng ta với cái kết quả mong đợi thì thường là nó không đi đôi với nhau nhiều lắm, đúng không ạ? Giữa hai điều này nó luôn có một cái khoảng cách, đúng không ạ? Giữa hai điều này luôn có khoảng cách giữa mà chúng ta làm sao để gia tăng được cái hiệu suất bán hàng của nhân viên của mình, phát huy hết cái khả năng bán hàng của nhân viên của mình để đạt được kết quả như mong đợi của công ty, của đội nhóm của chúng ta. Thì chúng ta cần có những cái giải pháp bán hàng, những giải pháp bán hàng chuyển đổi để giúp cho nhân viên của chúng ta họ tăng được cái hiệu suất của họ. Thì để làm được điều này thì đầu tiên nè, đây là thầy nói về khi thầy vào cố vấn doanh nghiệp thì đối với anh chị em chúng ta chưa phải là những nhà cố vấn doanh nghiệp, thì chúng ta hãy nhìn lại trong cái sơ đồ của chúng ta, trong cái bộ máy vận hành của chúng ta, trong cái đội nhóm của chúng ta, thì cái cách chúng ta đang vận hành nó đã ok chưa, nó đã chuẩn chưa, có điểm gì thiếu sót, có cái lỗ nào là lỗ hổng thì để chúng ta bán nó lại, được không ạ? Thì đầu tiên là chúng ta hãy thử coi là triết lý bán hàng kinh doanh của mình như thế nào, những cái khả năng bán hàng của nhân viên của mình ra sao, cái loại hình bán hàng sản phẩm của mình là cần bán theo giao dịch hay là bán theo tư vấn, đúng không ạ? Nhân viên của mình ai họ đang bán hàng theo kiểu giao dịch, ai họ đang bán hàng theo kiểu tư vấn, thì mình cần phải xem xét những cái khả năng bán hàng của nhân viên của mình. Sau đó là mình phải nghiên cứu nghiên cứu cái đội ngũ bán hàng, nghiên cứu khách hàng của mình, đúng không ạ? Coi thử đội ngũ bán hàng của mình, những quy trình bán hàng của đội nhóm mình qua 12 bước bán hàng chuyên nghiệp thì mình đã
hoàn chỉnh chưa, đã đầy đủ 12 bước hay chưa, mình có hệ thống quy trình cho 12 bước này hay chưa, nhân viên của mình đã nắm được 12 bước quy trình bán hàng này của mình hay chưa. Được chưa ạ? Mình phải cho nhân viên mình họ tự nhận thức ra rồi, họ thấy được hình ảnh của họ, họ biết cái kiểu giao dịch, biết cái kiểu bán hàng của họ rồi, thì mình phải cho họ biết được 12 bước bán hàng là như thế nào, để chúng ta nói cùng ngôn ngữ, đúng không ạ? Và chúng ta hiểu cùng với nhau, cùng một cách làm, hiểu cùng ngôn ngữ, cùng tư duy với nhau. Vậy thì mình hãy xem lại trong đội nhóm của mình, hệ thống của mình đã trải qua được những cái bước này hay chưa. Nếu chưa, nếu sót chỗ nào thì mình bán nó lại, đúng không ạ? Nếu như mình chưa biết được nhân viên của mình như thế nào, hình mẫu họ ra sao, hay là cái kiểu bán hàng của họ như thế nào, thì lúc này chúng ta phải quay lại, chúng ta tìm cách để chúng ta cho nhân viên của mình biết và nhận thức được, đúng không ạ? Và cách dễ nhất đó, đơn giản nhất và dễ nhất đó là cho vào lớp học 21 ngày, đúng không ạ? Là dễ nhất, đúng không ạ? Sau đó mình phải cho họ biết được cái quy trình hệ thống 12 bước là như thế nào, từng bước như thế nào, cho họ nắm rõ về quy trình hệ thống 12 bước. Và đối với những hình mẫu của họ thì đâu là những kỹ năng họ cần rèn luyện, đúng không ạ? Đâu là những kỹ năng họ cần phát huy, đâu là kỹ năng mà họ cần khắc phục để đạt được kết quả tốt, và quy trình cái hệ thống của họ thì đang như thế nào, đúng không ạ? Khi mà cho họ biết về quy trình 12 bước bán hàng thì chúng ta sẽ rèn luyện với họ quá trình 12 bước bán hàng của sản phẩm, của dịch vụ của công ty mình rồi, thì mình hãy đào tạo, huấn luyện, cố vấn cho những người nhân viên của mình, đúng không ạ? Để họ tạo ra kết quả bán hàng, để tạo ra được cái kết quả bán hàng như mình mong đợi, cũng như là họ mong đợi, đúng không ạ? Đó là một cái quy trình tổng quát khi mà chúng ta đứng làm vị trí là một người leader, đúng không ạ? Đây là quy trình thầy cố vấn cho doanh nghiệp, thì chúng ta cứ lấy lại để chúng ta liên kết với thực tiễn của chúng ta, công việc của chúng ta, để chúng ta hãy coi nó như thế nào, đúng không ạ? Coi như thế nào, chúng ta bị thiếu sót chỗ nào thì chúng ta chỉnh sửa. Rồi, còn ở đây là bốn bước trong cái khả năng tư duy phản biện của chúng ta, đúng không ạ? 4 bước trong khả năng tư duy phản biện của chúng ta, đó là xem lại, ý tưởng, quyết định và gắn kết, đó là chữ RI, đúng không ạ? Xem lại tức là review, chữ R. Ý tưởng là I là idea, đúng không ạ? Quyết định là decision, là khả năng thảo luận, tranh luận, quyết định, gắn kết là insight, đúng không ạ? Thì đây là 4 bước trong cái RI của trong cái chữ RI của thầy. Thì thứ nhất là gì ạ? Thứ nhất là chúng